Nữ chính Kim Hye Jin của chúng ta khi còn trẻ đường đường là một nữ thần, khi lớn lên lại xấu ma chê quỷ hờn. Hye Jin bưng bia đến trước mặt khách, vị khách nói, khách hàng lại nói em xấu như ma thế sao anh nuốt sao trôi được chứ. Người đàn ông bên cạnh kéo cô lại bảo cô hãy đưa một em gái xinh đẹp khác đến phục vụ đi. Hye Jin trong lòng như đứt từng đoạn ruột nhưng vẫn cố cười như không có chuyện gì. Mặc dù cô ấy xấu xí như thế, nhưng đổi lại cô có một người bạn thân vô cùng xinh đẹp tên là Haji. Haji được rất nhiều người theo đuổi. Hôm nay sau khi tan làm, Hye Jin 3 chân 14 cẳng chạy đến dự tiệc sinh nhật của bạn thân nhất của mình. Người theo đuổi Haji vừa nhìn thấy đã chế giễu Hye Jin sao mà xấu thế. Haji sau khi nghe được những lời đó liền tức giận dẫm vào chân của hắn. Thanh niên bị Haji dẫm vào chân kêu toáng. Sau đó Haji chạy ra ngoài tìm Hye Jin, hai người ôm chầm lấy nhau mãi mới buông ra. Nhưng sau đó Haji không may đã rơi xuống hồ bơi. Có rất nhiều nam thanh niên đã nhảy xuống hồ cứu mỹ nhân. Hye Jin thấy vậy vô cùng lo lắng, không cẩn thận đã bị một người xô ngã cũng rơi xuống hồ. Vì cô không phải là mỹ nhân nên chẳng có ai đến cứu. Cô chỉ còn cách không ngừng vẫy vùng mãi đến khi kiệt sức, chuẩn bị đối mặt với thần chết, đối diện với sự thật mình sắp chết. Đột nhiên cô mở mắt cúi xuống dưới xem, chân của mình đã dẫm xuống đáy hồ rồi. Quỷ sứ Hàn nước ở hồ chỉ đến eo của mình. Nhìn thấy bạn thân được vô số người cứu lên bờ, quay lại nhìn mình, Hye Jin hiểu rằng so với bạn thân xinh đẹp thì mình chỉ là một con vịt xấu xí không ai quan tâm. Hye Jin quá mất mặt đi bộ về nhà nhưng người đi đường cũng không chịu được mà chê cô xấu như ma cấu. Nhưng những xui xẻo cứ thế đến với cô. Ngày hôm sau cô vội vã đến buổi phỏng vấn, tưởng như đã bị muộn rồi nhưng may mà đã đuổi kịp vào thang máy. Lúc này lại có một cô gái đi đến, vì thế mà thang máy đã bị quá tải. Cô gái đó chẳng may mày có động thái sẽ rời đi. Hye Jin xấu hổ đành bước ra ngoài. Cũng tại lúc này một anh chàng đẹp trai nhìn cô gái đó một cái đẩy rồi cô ta ra ngoài để cho Hye Jin bước vào. Chính anh chàng đẹp trai đó đã thay đổi cuộc sống của cô. Hye Jin vừa kịp tham gia phỏng vấn, nhưng kết quả của cuộc phỏng vấn lại chẳng mấy khách quan. Vừa bước ra ngoài lại gặp trời mưa, đúng là đen như cún mà. Tối hôm đó khi trở về nhà, cô mở máy tính ra, Hye Jin lại nhận được một email. Người gửi thư chính là tình đầu hồi chầu tre của cô ấy, chính là một cậu bé mũm mĩm. Mục đích của thư chính là muốn hẹn gặp cô. Hóa ra là hồi còn nhỏ khi cậu bé vừa mới chuyển trường đến, bởi vì vừa xấu vừa bồng bềnh, bị bạn bè cười nhạo còn thường xuyên bị bạn bè bắt nạt. Lúc đó Hye Jin vẫn đang là một nữ thần, liền đứng ra đuổi những đứa bé đó đi. Cậu bé có một nỗi ám ảnh, bởi vì mẹ của cậu đã qua đời trong trời mưa. Vì vậy khi trời đổ mưa cậu liền trở lên vô cùng hoảng loạn. Khi dầm mưa miệng cậu không ngừng hét lên mẹ ơi con sợ quá. Chính là Hye Jin đã xuất hiện trước mặt cậu dùng áo che đầu cho cậu. Cậu bé vẫn đang vô cùng hoảng loạn, Hye Jin liền rút tai nghe ra đeo cho cậu. Cậu bé dần bình tĩnh trở lại nhìn Hye Jin. Hye Jin nói với cậu sau này mình sẽ bảo vệ cậu. Cứ thế hai người trở thành người bạn thân nhất của nhau. Nhưng cuộc vui nào rồi cũng đến lúc phải tàn. Cuối cùng cậu bé phải qua nước ngoài định cư với bố của mình. Hai người đã giao hẹn với nhau, sau khi trưởng thành nhất định sẽ gặp lại. Quay trở lại hiện tại, Hye Jin và chàng trai hẹn gặp nhau vào ngày mai. Nghĩ đến sắp được gặp lại mối tình hồi trẻ trâu của mình, Hye Jin cả đêm cứ thấp thỏm vui mừng không ngủ được. Buổi tối hôm đó, Hye Jin vô cùng hào hứng chạy đến điểm hẹn. Vừa đến đập ngay vào mắt cô chính là một anh chàng béo đang ngồi ăn ở trên ghế. Cô nở nụ cười rón rén bước đến đập mạnh vào người anh chàng đó, kích động kéo đối phương nhảy cẫng lên, nói rằng đối phương chẳng thay đổi gì cả. Vẻ mặt của anh chàng mập đầy nghi ngờ hỏi cô ấy là ai. Hye Jin mới biết rằng mình nhận nhầm người rồi. Lúc này điện thoại vang lên, chính là tình đầu của cô Sung Jun. Chỉ nhìn thấy một anh chàng đẹp trai bên cạnh, một cậu bé đẹp trai bên cạnh căn phòng này. Vừa cầm điện thoại vừa nhìn xung quanh, anh nhìn thấy Hye Jin liền vẫy tay đi đến. Sau khi nhìn thấy Hye Jin như bị đóng băng, hình ảnh trong ký ức và hình ảnh anh chàng đẹp trai trước mắt cứ thế chồng chéo lên nhau. Mối tình đầu từ một cậu bé mập đã trở thành một anh chàng đẹp trai, mà cô lại biến từ một con thiên nga lấp lánh ánh kim thành con vịt xấu xí. Nhìn thấy Sung Jun, Hye Jin đứng như trời trồng, cứ thế nhìn đối phương đi đến chậm chậm lướt qua mình, lại còn chào hỏi với cô gái phía sau mình. Rõ ràng anh đã nhận nhầm người rồi. Hye Jin há hốc miệng, mình và Sung Jun đã mười mấy năm không gặp nhau, mà trong tưởng tượng của Sung Jun mình vẫn như vậy không có gì thay đổi. Cô chính là một nữ thần trong mắt các bạn học trong lớp, cô ấy là nữ thần trong mắt các bạn cùng lớp của tôi. Khi có người bắt nạt cậu, Hye Jin đã không ngần ngại xông ra bảo vệ cậu, nhưng đến bây giờ cô lại trở lên xấu xí như thế này. Khi Sung Jun qua thì cô gái đó đã lắc đầu lia lịa nói rằng anh đã nhận nhầm người rồi. Sung Jun nhấc điện thoại lên định hỏi Hye Jin đang ở đâu, nhưng lại phát hiện đầu dây bên kia đã tắt máy rồi. Lúc này Hye Jin vì quá xấu hổ tự ti đã trốn vào một góc rồi. Sau đó tìm thấy bạn thân Haji. Đối mặt với câu hỏi của Haji, cô nói bản thân mình hiện tại đã không xứng với anh ấy nữa rồi, không bằng giữ lại ký ức đẹp đẽ của hai người. Haji liền an ủi cô không được từ bỏ như thế. Nhìn Haji đột nhiên mắt của Hye Jin sáng như đèn pha ô tô, nói rằng muốn nhờ người bạn thân giàu đó xinh đẹp Haji thay mình đi gặp Sung Jun. Vì thế trong sự chờ đợi của Sung Jun, Haji từ từ bước đến chào hỏi anh. Sung Jun quay người lại nhìn thấy người phụ nữ đứng trước mặt mình, thốt ra cái tên mười mấy năm trước của cô, còn cười ngốc nghếch vui vẻ như một đứa trẻ. Mà bên này Hye Jin đang lén lút nhìn bọn họ, trong lòng có chút ghen tị. Nhìn thấy Haji đang đứng trước mắt, Sung Jun nhớ lại từng chút một ký ức của hai người hồi còn nhỏ, không chịu được mà ôm chầm lấy đối phương. Mình nhớ cậu quá.
Hye Jin nhìn thấy hai người đang ôm nhau, ánh mắt lộ ra vẻ chua chát. Sau đó hai người cùng nhau đi ăn tối. Ánh mắt của Sung Jun tràn ngập Haji không thể rời mắt khỏi cô. Haji bị Sung Jun nhìn chằm chằm có chút thẹn thùng. Hye Jin đang cầm thực đơn che mặt, bí mật theo dõi hai người. Hai người bắt đầu hẹn hò. Sung Jun hỏi Haji, cậu bây giờ đang làm công việc gì? Bạn làm công việc gì bây giờ? Hye Jin sớm đã dạy Haji trả lời như thế nào. Haji trả lời là mình vẫn còn đi học chưa đi làm. Nhưng sự thật Hye Jin là một kẻ vô công rồi nghề. Sung Jun lại hỏi bố mẹ cậu hiện tại vẫn khỏe chứ? Haji đang định trả lời, nhưng lại nhìn thấy Hye Jin khua chân múa tay ở đằng sau không biết có ý nghĩa gì, chỉ có thể nói là vẫn còn sống. Haji cảm thấy cứ tiếp tục nói chuyện như này sẽ lộ mất, hỏi ngược Sung Jun bố mẹ cậu vẫn khỏe chứ? Sung Jun vừa nghe liền nở nụ cười gượng gạo, nghi ngờ liếc nhìn Haji. Hye Jin vội vàng ra hiệu, bởi vì mẹ của Sung Jun đã qua đời khi cậu còn nhỏ. Trong suy nghĩ của Sung Jun, Hye Jin chắc chắn biết điều này. May mắn thay, lần này Haji đã hiểu ý cô, nhanh chóng hỏi bố của cậu có tái hôn không. Sung Jun lúc này mới phì cười nói rằng bố cậu đã tái hôn rồi. Nguy hiểm quá, suýt chút nữa thì lộ rồi. Sau đó Sung Jun hỏi thêm vài câu nữa. Dưới sự chỉ dạy của Hye Jin, Haji trả lời đều đúng hết câu hỏi của Sung Jun. Lúc này Sung Jun đột nhiên nói, cảm ơn cậu, trước khi gặp được cậu tôi cảm thấy thế giới này toàn màu đen. Nhưng sau khi trở thành bạn của cậu, cuối cùng tôi cũng hiểu được rằng thì ra trên thế giới này tôi không hề cô đơn. Cho dù gia đình của tớ có bất hạnh như nào nhưng có thể gặp được cậu chính là niềm hạnh phúc nhất đời tớ. Khi nghe được lời nói đó của Sung Jun, Hye Jin đã nấp đằng sau hai người rơm rớm nước mắt. Khi hai người bước ra ngoài, Haji làm theo hướng dẫn của Hye Jin, nói với Sung Jun rằng mình sắp đi du học Anh, hơn nữa ngày mai là đi. Sung Jun vừa nghe xong liền vô cùng bàng hoàng, nghĩ đến mối tình đầu mười mấy năm mới gặp lại, vừa mới gặp thì đối phương đã phải rời đi. Sung Jun chỉ biết nở một nụ cười ngờ nghệch. Sau khi Haji quay người rời đi, Sung Jun liền ngỏ ý muốn cô đợi mình 5 phút, sau đó vội vã rời đi. Anh chạy đến một cửa hàng dường như đang tìm vật gì đó. Sau khi quay lại, liền đưa ra một món quà tặng cô. Sau đó Haji nói rằng mình phải đi rồi. Sung Jun lau tay vài cái muốn bắt tay tạm biệt cô. Sau khi bắt tay lúc Haji đang định rời đi, nhưng lại phát hiện Sung Jun nắm tay mình rất chặt, kéo như nào anh cũng không thả tay ra. Trong khi cô đang bối rối, đột nhiên Sung Jun kéo cô vào lòng mình, ôm cô rất chặt. Hye Jin nhìn thấy hai người đang ôm nhau, cố kìm nén để nước mắt mình không rơi. Sau khi quay về nhà, cô mở quà, đó là một cái ô. Thì ra lúc nhỏ khi Sung Jun bị bệnh chính là Hye Jin đã xuất hiện dùng áo che mưa cho anh, nói rằng sẽ mãi mãi bảo vệ Sung Jun, có thể trở thành chiếc ô của Sung Jun. Bây giờ anh đã lớn rồi, đến lượt anh bảo vệ Hye Jin rồi. Quay trở lại hiện tại, Hye Jin nhìn email trước kia Sung Jun gửi cho mình, cuối cùng vẫn là chọn xóa email và quên đi anh. Mặc cảm đã khiến cô không dám đối mặt với Sung Jun, nhưng đến sáng hôm sau cô lại phát hiện mình đã đỗ phỏng vấn hôm trước rồi. Cô không còn là một kẻ vô công rồi nghề nữa rồi. Không thể tưởng tượng được Sung Jun lại chính là lãnh đạo của công ty này. Haji không vui nổi, lấy tay che miệng lộ ra vẻ hoang mang, nhanh chóng trốn trong nhà vệ sinh. Khi quay lại đã lấy hết dũng cảm, nhưng khi vừa nhìn thấy Sung Jun cô lại quay người bỏ chạy như bị ma đuổi. Cuối cùng đã trở lại thang máy, vừa thở phào nhẹ nhõm ngước mắt lên lại thấy người bên cạnh chính là Sung Jun. Hóa ra ban nãy là bản thân đã nhận nhầm người rồi. Khi muốn chạy ra ngoài thì thang máy đã đóng rồi. Cô thật sự tuyệt vọng, toàn thân run như cầy sấy. Đột nhiên đèn thang máy sáng lên, thang máy bị hỏng rồi, gai rồi. Cô nhấn nút cửa một cách tuyệt vọng, còn đập uỳnh uỳnh vào cửa muốn thoát ra ngoài. Sung Jun không nói không rằng tiến lên kéo cô về sau đó đứng sững lại nói ra tên của Hye Jin. Hae-jin mở mắt trừng trừng, đã bị phát hiện rồi sao? Ai mà ngờ rằng Sung Jun đang trách mắng cô. Hóa ra anh nhìn tên trên thẻ cá nhân của cô. Sung Jun nghĩ chỉ là trùng tên trùng họ mà thôi. Rốt cuộc, nữ thần của tuổi thơ. Dù sao hình ảnh nữ thần hồi nhỏ và hình ảnh hiện tại của Hye Jin chẳng liên quan gì đến nhau cả, nhưng Hye Jin vẫn thấp thỏm không yên rất lâu, sợ sẽ bị lộ thân phận. Cô vô cùng căng thẳng, chỉ đành không ngừng lau mồ hôi, cắn chặt răng. Cuối cùng cô còn nín thở, suýt chút nữa thì hại chết mình rồi, nhưng cuối cùng vẫn quyết định thở. Cô ngồi xổm dưới đất bắt đầu thở hổn hển. Sung Jun hiểu nhầm rằng cô bị mắc bệnh sợ bóng tối, đã đưa tai nghe cho cô nghe, nói cách này chính là người anh yêu quý dạy anh. Bài hát này chính là bài mà Hye Jin đã bật cho anh nghe để an ủi anh khi hai người còn nhỏ. Hai người dường như đang hoán đổi cho nhau. Hôm trời mưa mà tiểu Sung Jun bị sấm sét dọa đến sợ. Âm nhạc đột nhiên dừng lại cùng lúc với khi thang máy được mở ra. Sung Jun bước ra ngoài mà không ngoảnh lại nhìn dù chỉ một cái. Với tư cách là phó chủ biên tạp chí, còn có những cảnh thời thượng cần phối hợp quay chụp. Ở hiện trường quay phim, người mẫu quay phim có vẻ đẹp ngất ngây. Hye Jin lần đầu đến hiện trường vội vã đưa nước cho người mẫu, hoàn toàn không hề chú ý đến dấu chân của mình, đã làm bẩn sàn studio. Cho đến khi Sung Jun lớn tiếng khiển trách kéo cô ấy ra ngoài, Hye Jin ngại ngùng cởi giày ra, đã để lộ ra chiếc tất bị thủng một lỗ. Để lộ ra cảnh tượng sượng chân này khiến cô rất ngại. Quản lý đến hiện trường, Sung Jun với tư cách là phó chỉ biên vẫn đang khiển trách Hye Jin, mãi đến khi tổng biên tập đến, ánh nhìn của tất cả mọi người mới dồn về phía cô. Tổng biên tập thấy Hye Jin đang lau sàn nhà, phàn nàn bộ tóc của bạn thực sự rất dã man, đến cái chổi nhìn còn có gu hơn bộ tóc của cô. Hye Jin giải thích tóc của mình là tóc xoăn. Câu nói này đã thu hút sự chú ý của Sung Jun. Nữ thần tình đầu của anh cũng có một bộ tóc xoăn như thế, chỉ khác là tình đầu của anh rất xinh.
còn Hyejin thì trông rất là bình thường. Tổng biên tập sau khi nhìn thấy bộ quần áo lôi thôi của cô, liền chê trách cô chẳng còn gì để nói. Liên tục nhận được lời chê trách của hai nhà lãnh đạo, Hyejin chỉ có thể làm những việc vất vả nhất, những việc mà chẳng ai thèm chú ý. Buổi tối khi bạn thân Haji đến đón Hyejin, cuối cùng cô cũng không thể chịu được cảm giác tủi thân này nữa, thất thần dựa đầu vào cửa sổ. Vừa hay lúc này Sung Jun lái xe đi qua, khi hai người sắp nhìn nhau thì có một chiếc xe chở vòng hoa chắn ngang. Sau khi Sung Jun về nhà trời đang mưa to, anh dựa đầu vào cửa sổ nhớ lại mình ngày trước đã đưa mối tình đầu đi tiệm tóc, đã phát hiện ra bí mật nhỏ về bộ tóc xoăn của Hyejin. Sung Jun đứng bên cửa nhớ lại những chuyện đó, cười ngốc nghếch như một đứa trẻ. Tiếp đó anh gửi email cho Hyejin nói cho cô cảm nhận của mình. Hyejin nhận được thư nhanh chóng cầu xin sự giúp đỡ của Haji người thay mình đi gặp mặt Sung Jun. Haji liền trả lời bằng một tấm ảnh chụp được khi mình đi du lịch châu Âu, nói rằng hiện giờ mình đang ở châu Âu chơi rất vui vẻ. Sung Jun nhận được tấm ảnh không nhịn được mà cười ra mặt. Tuy nhiên Sung Jun trước mối tình đầu của mình thì vô cùng ân cần, nhưng khi ở công ty anh lại không khác gì một ác ma. Khi trong cuộc họp, anh ép nhân viên đưa ra giải pháp tốt nhất, lại còn hạn chế thời gian phát biểu của mỗi người, còn dùng thái độ hoài nghi phủ nhận ý kiến của tất cả mọi người. Bởi vì quá căng thẳng, Hyejin lắp ba lắp bắp. Sung Jun mắng xối xả đã lãng phí thời gian của cuộc họp, rồi còn đuổi cô ấy đi. Không dễ dàng gì mới đến lúc tan ca, các đồng nghiệp đang cùng nhau chơi trò chơi ai sẽ mời cơm. Sung Jun nhìn thấy cảnh này, liền trực tiếp để thẻ ngân hàng của mình lên bàn, khiển trách mọi người nói chuyện quá tiêu cực, tại sao lại vì chuyện nhỉ như này mà tốn thời gian như thế. Lúc này mọi người đang phân vân không biết có nên vui vì chuyện sếp của mình mời ăn không. Hôm đó sau khi tan làm, Hyejin đi lấy đồ ship, trong khi vội vàng Hyejin đã va phải Sung Jun, ngã nhào vào lòng của đối phương. Hyejin vừa mở miệng cảm ơn, đối phương vừa nhìn thấy khuôn mặt của cô liền bỏ tay ra, mắng cô đúng là đã xấu gỗ còn xấu nước sơn, năng lực còn tệ hại. Vừa bị mắng, Hyejin chẳng nói lên lời chạy theo Sung Jun. Không thể ngờ rằng chỉ một giây sau lại xảy ra một cảnh tượng vô cùng xấu hổ. Nhưng nhìn được cảnh tượng đó, Hyejin không thể cười nổi, mà lại lo lắng sau này Sung Jun lại tiếp tục làm khó mình. Sau khi đuổi kịp Sung Jun, đối phương vẫn giữ dáng vẻ kiêu ngạo, lời nói thì rất khó nghe. Lần này Hyejin cũng không nhẫn nhịn nữa, anh làm sao lại ghét tôi như thế? Chức vụ của cô quá thấp, không thể giải quyết vấn đề. Điều đáng ghét nhất là cái tên của cô Hyejin. Thì ra chuyện mà khiến Sung Jun khó chịu nhất chính là tên của đối phương giống hệt với tên tình đầu của cậu. Đối với Sung Jun mà nói, tình đầu chính là một danh từ vô cùng hoàn mỹ, chứ không phải là bộ dạng thảm hại như bây giờ của Hyejin. Nghĩ lại những lời mà bản thân vừa bị sỉ nhục, Hyejin đang ở trong nhà vệ sinh không ngừng hắt nước lạnh lên mặt, để hy vọng tâm trạng có thể bình tĩnh hơn. Cô ấy càng căm ghét, cô định nhờ bạn thân nhất đang đóng giả mình đi gặp Sung Jun. Bản thân của hiện tại chỉ có thể khiến mọi người thất vọng thôi. Khi điều chỉnh lại tâm trạng, Hyejin cũng quyết định kể từ ngày hôm nay sẽ không trở thành người lạ đối với Sung Jun, toàn tâm toàn ý tập trung vào công việc. Hôm nay khi nghe đồng nghiệp xì xào bàn tán về Sung Jun, Hyejin không thể chịu được, vừa hét lớn vừa nói, tên đó cũng thế, khi cởi quần ra chắc chắn là đồ bán chạy nhất của Việt Shop cho mà xem. Khi nghe được những lời này, khuôn mặt của Sung Jun vô cùng khó coi, trong lòng vô cùng tức tối. Khi tan làm đã đi đến một khách sạn cao cấp, nhưng khi nhìn qua gương chiếu hậu ô tô lại nhìn thấy Haji, người đóng giả thân phận của Hyejin. Khi đó Haji đang chào khách hàng, đột nhiên Sung Jun lao đến. Haji bị dọa cho tim nhảy cẫng lên, sau khi nhận thức được liền lập tức ôm chầm lấy đối phương, tay bên này nhanh như chớp tháo bảng tên trên ngực xuống ném đi, va vào một anh phục vụ tốt bụng có ý định trả lại bảng tên cho cô, nhưng cô kéo Sung Jun vội vàng rời đi. Sung Jun vốn nghĩ là Haji hiện tại đang ở nước ngoài du học, bèn hỏi cô tại sao lại làm việc ở khách sạn. Haji cười nói do mình đang trong thời gian thực tập nên quay về nước. Đối mặt với lời nói dối như này, Sung Jun mặt vô cảm nhìn đối phương, sau đó mới trách móc, sao về nước mà không liên lạc với mình không đủ quan trọng sao? Đối mặt với nữ thần, Sung Jun không thể không tin lời cô nói. Khi nhìn thấy những lời bịa đặt của mình lại có hiệu quả như vậy, Haji tiếp tục bịa ra những lời nói dối trắng trợn hơn. Khi sắp chào tạm biệt, Sung Jun ngỏ ý muốn gặp nhau thường xuyên hơn. Haji chỉ đành cười ngờ nghệch. Khi quay về nhà, cô muốn đem kể sự cố giờ khóc giờ cười này cho Hyejin nghe, nhưng Hyejin đã cướp lời trước. Do khi ở công ty cô đã chịu sự ức hiếp dày vò của Sung Jun, khẳng định rằng loại người như Sung Jun không phải là không quên được tình đầu, chỉ là vì không tìm được đối tượng mà thôi, nên mới nghĩ đến chuyện quay về nước để tìm gặp người bạn học xinh đẹp ngày xưa. Hắn đúng là một tên cha nam. Bà đây từ giờ trở đi sẽ không thích hắn ta nữa. Từ lần sau cậu đừng nhắc đến hắn ta trước mặt tôi. Đối với thái độ đột nhiên trở lên tồi tệ như vậy của Hyejin, Haji quyết định sẽ tự mình giải quyết. Đoạn tình cảm này nên cắt đứt ở đây được rồi. Ngày hôm sau, Sung Jun gọi một cốc cà phê, nhưng mắt không giây nào rời khỏi chiếc iPad trên tay. Mãi đến khi phục vụ nhắc nhở anh mới phản ứng lại, sau đó trực tiếp cầm bình hoa trước mặt lên uống một ngụm. Khi rời đi còn đâm đầu vào cửa kính. Khi qua đường, mắt Sung Jun vẫn dán vào máy tính bảng, sau đó lại bị lời nhắc nhở đơn giản của người đi đường làm thức tỉnh, cắt đứt mạch làm việc điên cuồng của anh. Khi còn đi học, mỗi lần đi đến đoạn đường này, tình đầu nữ thần đều nhắc anh khi qua đường cần phải chú ý nhìn xe. Sung Jun đang rơi vào trầm tư, hoàn toàn không hề để ý đến Hyejin đang ở trong đám đông. Anh gọi điện cho Haji, người đang giả dạng thành thân phận của Hyejin, muốn hỏi cô một câu. Sau đó Haji liền ngỏ lời muốn gặp Sung Jun.
Cô biết rằng cứ giả mạo danh phận như thế này sớm muộn gì cũng sẽ bị phát hiện, vì vậy mới mượn một cái cớ để chấm dứt với Sung Jun. Sau đó trong cuộc họp của công ty, các đồng nghiệp đều bị mắng cho sợ nên đã làm trước bài tập được giao. Như đang phát biểu báo cáo khoa học, chỉ có Hye Jin bịt tai chẳng biết gì cả. Đến lượt quản lý phát biểu đã nhờ Hye Jin bật máy chiếu, nhưng Hye Jin căn bản không thể phân biệt đâu là điều khiển của máy lạnh rèm cửa máy chiếu. Chân tay cô khô khoắng chẳng còn nghi ngờ gì nữa, cô lại bị ăn chửi vì bị nghi ngờ về khả năng làm việc. Sau đó Hye Jin chỉ có thể làm những công việc tạp vụ vừa mệt vừa khổ nhọc. Sau khi về nhà cô phàn nàn với bạn của mình Haji. Quả nhiên sau khi nghe được lời nhắc nhở của đối phương cô mới nhận ra bản thân là bởi vì sự tồn tại của Sung Jun nên đã quá căng thẳng. Từ trước đến giờ chưa từng xem qua một cuốn tạp chí thời trang nào của công ty. Thế là Hye Jin bắt đầu ôn tập lại kiến thức chuyên ngành. Ngày hôm sau Hye Jin đang ngồi trên xe bus xem tạp chí. Bởi vì sự cố phanh gấp Hye Jin đã va vào chân của một tên mập. Vốn dĩ tên mập đó vẫn đang nở nụ cười đến khi nhìn thấy mặt của Hye Jin, lập tức để lộ ra vẻ mặt vô cùng thất vọng. Sau khi tan làm Hye Jin vẫn cầm khư khư cuốn tạp chí của công ty, bổ sung lại kiến thức về thời trang, còn được chỉ dẫn dưới cô nàng Haji xinh đẹp am hiểu về thời trang làm đẹp. Hye Jin cuối cùng cũng hòa nhập được với không khí của công ty. Trong biên bản các cuộc họp tiếp theo cô đã rất nghiêm túc nghe. Oye, vừa nãy cô vừa nói cái gì đấy? Cuối tuần khi nộp báo cáo cô đã rất tự tin. Sung Jun không thể tìm ra bất kỳ sai sót nào. Quả nhiên khi ra cửa lại bắt đầu gây ra lỗi lầm. Xem ra bất kể trong lĩnh vực công việc có làm tốt như nào, nhưng khi cô ấy gặp Sung Jun vẫn vô cùng căng thẳng. Mà bên này Haji vì xảy ra mâu thuẫn với bố mẹ, đã một mình đến quán rượu. Haji gửi tin nhắn cho Hye Jin, nhưng Hye Jin lúc này đang ăn uống cùng đồng nghiệp nên không phát hiện ra. Không lâu sau Haji đã uống nhiều rồi. Người đàn ông uống rượu ngồi bên cạnh đã chú ý đến cô, liền chạy qua nói với cô: "Này em gái, anh là nước, em là trà, anh muốn ngâm em là thịt bò, anh là cái dĩa, anh muốn cắt em." Những câu thả thính này khiến Haji vô cùng cạn lời. Cô dùng lời nói tàn ác để đuổi hắn ta đi, nhưng đối phương lại phản kháng lại: "Giả vờ cái gì cơ chứ, một mình đi chơi không phải là muốn tìm bạn trai sao?" Vừa nói dứt lời người đàn ông đó liền động thủ. May mà có Sung Jun vừa hay đuổi đến. Haji lúc này như có sức mạnh đã cầm bỏ dứa đập vào đầu hắn ta. Người đàn ông đã chịu uất ức đứng trước gương kiểm tra vết thương. Sung Jun chạy đến bên hắn ta móc ra chiếc đồng hồ cát, nói với đối phương trong vòng 3 phút phải ra ngoài xin lỗi. Nhưng người đàn ông tồi đó đâu có chịu thỏa hiệp. Thế là Sung Jun sắn tay áo lên. Một lát sau anh bước ra từ nhà vệ sinh dìu Haji đi. Mà bên này Hye Jin đuổi đến đã lướt qua hai người họ, chỉ nhìn thấy người đàn ông tồi vừa bị đánh. Sung Jun đưa Haji bệnh viện kiểm tra vết thương. Dưới lời nhắc nhở của y tá, Haji mới phát hiện ra Sung Jun cũng đang bị thương. Lúc này tâm trạng của Haji có chút cảm động. Cô sớm đã chuẩn bị tốt những lời viện cớ để cắt đứt với Sung Jun, nhưng Sung Jun anh đã đưa cô đi ăn canh giải rượu. Nghe được sự chân thành trong lời nói của đối phương, Haji lúc này có chút nghẹn ngào. Khi về đến nhà, Sung Jun còn gửi cho cô một đoạn tin nhắn an ủi. Lúc này Haji biết rằng hình như mình đã bị rơi vào đoạn tình cảm giả tạo này rồi. Tuy nhiên ngày hôm sau Sung Jun như thường lệ đến tiệm cà phê, như thường gọi một cốc cà phê, lại nhìn thấy một cô gái có vẻ bề ngoài giống y hệt mối tình đầu của anh. Không ngờ rằng đó chính là em gái của Hye Jin. Thì ra Hye Jin đã hẹn gặp em gái ở quán cà phê. Sau khi phát hiện ra rằng Sung Jun cũng ở đây, hoảng loạn núp mình sau một tờ quảng cáo. Hai người vừa mới quen biết đang ngồi nói chuyện với nhau. Hye Jin không muốn ngồi yên đã cầm biển quảng cáo của cửa hàng chạy ra ngoài tiệm. Sau đó rút điện thoại ra gọi điện cho Sung Jun. Lãnh đạo công ty có chuyện gấp đang rất hoảng loạn bảo anh đến đây luôn. Sung Jun bất lực chỉ đành gác lại cuộc nói chuyện với em gái của Hye Jin. Sau khi Sung Jun rời đi, Hye Jin phi ra hỏi em gái có bép xép gì không đấy. May mà em gái chưa kịp nói ra chuyện gì. Sau khi đưa cho em gái 5 won tiền ăn sáng, cô liền nhanh chóng chạy đến công ty để giải thích với Sung Jun là do mình đã báo cáo nhầm. Nhưng Sung Jun chẳng nói gì, có vẻ như không quan tâm. Nhưng tổng biên tập lại rất nghiêm túc chê bai vẻ bề ngoài của Hye Jin, nói cô trở thành một biên tập thời trang thì không thể không quan tâm đến vẻ bề ngoài của mình như thế được. Thật là mất mặt mà. Tổng biên tập hết lần này đến lần khác nhắc nhở cô. Khi thức dậy soi gương đều cảm giác như nghe được lời nói của tổng biên tập. Sao đến tận bây giờ nhìn cô vẫn như con gấu vậy? Làm ơn hãy trang điểm một chút đi. Thế là Hye Jin bắt đầu vui vẻ trang điểm. Nhưng điều khiến người khác không tưởng tượng được chính là mặc dù Hye Jin mặc dù như thường lệ trang điểm, nhưng khi đến công ty Sung Jun nhìn cô như con dở. Cô đến đây để diễn hề à? Trang điểm như con ma vậy à? Này anh vừa nói a là có ý gì đấy? Đến vị trí làm việc Hye Jin vẫn đang buồn rầu thì đột nhiên Sung Jun đi đến tuyên bố rằng đã thỏa thuận thành công một hợp đồng, muốn một người lái xe cho mình, nhưng chẳng có ai muốn nhận công việc này. Lúc này, đồng nghiệp nam tiến lại gần tai Hye Jin, áo bạn đã bị thủng một lỗ rồi kìa. Thật sao? Được coi như là bạn xung phong đi nhé. Hye Jin vô cùng tức giận đối với trò đùa này, nhưng đồng nghiệp từng người một đến cổ vũ cô chỉ đành giữ một cái đầu lạnh rời đi. Trên đường đi Hye Jin không ngừng làm nhảm nhưng câu hỏi chẳng có mục đích gì cả. Nhưng Sung Jun đang nhìn máy tính bảng chẳng nói lời nào. Hye Jin chỉ cần dựa theo giác quan thứ 6 đi theo tổ tiên mách bảo đến sân bay. Sau khi Sung Jun lấy tinh thần thì phát hiện cô đã đi nhầm đường rồi. Vốn cho rằng giờ mà quay xe thì không thể đến kịp nữa nhưng lại không muốn lao đầu vào cơn tắc đường. Quá là căng thẳng, Hye Jin nhìn thấy một chú đang bán bánh màn thầu, tự nhiên lóe lên một ý tưởng.
Cô bảo Sung Jun ngồi ở ghế phía sau và mua hết số bánh đó, để chú bán bánh đưa anh đến sân bay. Cố lên nhé, đừng đến muộn đấy. Sung Jun ngồi trên xe máy lượn lách đến sân bay. Khi Hye Jin đuổi đến thì Sung Jun đã ký hợp đồng thành công rồi, nhưng trong lòng anh vẫn tức chuyện ban nãy, tức giận vô cùng mắng cô xối xả. Rốt cuộc là cô có vấn đề về đầu óc à? Tại sao chuyện gì cũng không làm lên hồn thế? Nếu mà lần hợp tác này bị hỏng thì cô có chịu trách nhiệm nổi không? Nhưng trên thực tế trước đó Hye Jin đã hết lần này đến lần khác hỏi Sung Jun địa điểm mà anh muốn đến, chỉ là anh cứ nhìn vào máy tính bảng phớt lờ lời cô nói. Hye Jin vô cùng phẫn nộ nhưng cũng chỉ đành một mình xách 2 túi bánh bao vừa mua quay về. Buổi tối sau khi tan làm trời đột nhiên đổ mưa, Hye Jin lấy ra chiếc ô màu đỏ của mình. Cảnh này vừa hay bị Sung Jun nhìn thấy. Chiếc ô này chính là quà tặng mà Sung Jun mua tặng cho Haji. Hình ảnh được in trong chiếc ô là hình mà anh thích nhất. Hye Jin vừa bước đi được vài bước, đang do dự là có nên quay lại đón Sung Jun không. Nhưng khi quay lại thì thấy tên Sung Jun hống hách đó đã quay người rời đi. Tại bữa tiệc vài ngày sau, tổng biên tập mời Sung Jun uống rượu. Sung Jun uống rượu không được tốt lắm nhưng đã đỡ lấy cốc rượu uống một mạch. Sau đó lại cố gắng đi thẳng bước ra ngoài cửa, nhưng vừa đi đến cửa anh đã ngã nhào ra đất. Hye Jin và đồng nghiệp đã đưa anh về nhà. Vừa ra khỏi cửa, Hye Jin phát hiện ra mình đã quên điện thoại ở trong nhà của Sung Jun. Cô chỉ đành quay lại lấy. Nhìn thấy hình ảnh ngọt ngào mà hai người đã ghép khi còn nhỏ, được anh bày ở chính giữa của phòng khách. Hye Jin không nhịn nổi mà sờ vào, nhưng không ngờ rằng lúc này Sung Jun đang nằm ở sofa đã tỉnh dậy, đã dọa cho Hye Jin giật mình đánh rơi tấm ảnh ghép xuống đất. Sung Jun phát điên lên hỏi cô tại sao lại xuất hiện ở nhà của mình. Hye Jin đã cố gắng giải thích cho anh hiểu nhưng anh hoàn toàn không tin cô. Sung Jun cho rằng đây là âm mưu báo thù của cô vì chuyện mấy hôm trước. Rõ ràng là hai người đã đưa mình về nhà, nhưng bây giờ ở đây chỉ có mình Hye Jin. Rõ ràng là hai người đã gửi lại cho tôi, ở đây bây giờ chỉ mình Hye Jin. Lời giải thích về mắt của Húi Gen không hợp lệ. Hye Jin nhận thấy mình giải thích cũng vô ích, muốn dọn dẹp đống thủy tinh vừa bị rơi vỡ sau đó mới đi về. Nhưng Sung Jun cầm lấy tay cô bảo cô đi ngay bây giờ. Hye Jin trong cơn hoảng loạn chạy ra ngoài. Khi vừa đóng sầm cửa thì mới phát hiện mình đã đi nhầm một chiếc giày của Sung Jun. Lúc này cánh cửa được mở ra, một chiếc giày được đưa ra. Hye Jin xấu hổ đổi giày, tiện miệng mắng một câu, uống rượu tệ như thế lại còn đòi uống giả vờ cái gì không biết. Quả nhiên Sung Jun lại mở cửa ra, nhưng sự thật không phải là anh đang nghe lén ở cửa, mà là anh thấy có một chút máu dính trên mảnh thủy tinh. Hye Jin chạy đi chạy lại cả đêm, hôm sau đã bị cảm cúm, mà lúc này Sung Jun cũng hiểu rõ rằng Hye Jin không hề nói dối. Anh cảm thấy hơi có lỗi. Trong thời kỳ dịch bệnh, một cái hắt hơi của Hye Jin đã khiến các đồng nghiệp tránh xa cô. Sung Jun biết việc Hye Jin bị ốm chính là do mình. Anh đã mua thuốc cảm cúm, giả vờ đi đến chỗ làm việc của Hye Jin, nhưng kết quả khi nhìn thấy đồng nghiệp khác đang ở đó, anh liền giả vờ lượn đi. Sau khi nhìn thấy đồng nghiệp đã rời đi, Sung Jun lại quay người đi về hướng của Hye Jin, nhưng nam đồng nghiệp đang thích thầm Hye Jin đã dán cho cô tấm hạ sốt, hơn nữa còn chuẩn bị tấm hạ sốt và khẩu trang dễ thương. Việc đưa thuốc đã thất bại, Sung Jun bắt đầu nói đến những sai sót của Hye Jin trong công việc, như trẻ trâu muốn thu hút sự quan tâm của đối phương. Sau khi tan làm, Sung Jun đi tìm Haji mời cô ăn cơm. Khi đang qua đường, đầu anh lóe lên hình ảnh ký ức lúc nhỏ. Hye Jin khi đó đều bảo anh là hãy đi trước, cô sẽ bảo vệ phía sau lưng anh. Nhưng ở thời khắc này, tình đầu trước mặt anh dường như đã biến thành một người khác. Và trong lúc đó Hye Jin thật đang lên mạng tìm kiếm trồng hành tây có tác dụng giải cảm. Ngày hôm sau khi Sung Jun đi qua bàn làm việc của cô, nhìn thấy một củ hành nhỏ có vẽ một mặt cười, không nhịn được mà bật cười. Tổng biên tập nhìn thấy bộ dạng ngốc nghếch này của anh, đã dùng điện thoại quay lại toàn bộ. Sung Jun vô cùng kinh ngạc tại sao mình có thể cười một cách vô tri với củ hành như vậy chứ. Nhưng không lâu sau, tấm ảnh thật sự đã được gửi đến máy của anh. Hye Jin sau khi uống thuốc cảm cúm đang rất buồn ngủ. Sung Jun chú ý đến cảnh này, nhanh chóng chạy đến đỡ đầu của cô. Khi đó tiếng điện thoại lại vang lên. Đầu tiên Sung Jun đã cúp máy, sau đó lại có tiếng của đồng nghiệp phía sau truyền đến. Mấy người vẫn chưa tan làm sao? Ôi mẹ ơi, có ma! Bởi vì đã bị đồng nghiệp dọa, Sung Jun lúc này ngã vào lòng của Hye Jin. Trong lúc bối rối, anh đã tìm cớ để rời đi. Khi lái xe đi qua trạm xe bus ở dưới tòa nhà, anh đã chú ý đến Hye Jin đang đứng đợi xe. Hye Jin mơ mơ hồ hồ đang ngồi một mình trên xe bus. Khi đang ngủ, cô không cẩn thận đã dựa vào vai của vị khách bên cạnh. Nhưng khi vị khách đó nhìn thấy mặt của cô, lập tức hất đầu của cô ra. Nhưng đến điểm bus tiếp theo, có một hình dáng quen thuộc bước lên xe. Vừa lên xe, anh đã lấy tờ tạp chí che mặt của mình lại. Khi đến điểm mà Hye Jin cần xuống, Sung Jun lắc người nhắc nhở cô. Ôi mẹ ơi, đây là đâu chú ơi, cho cháu xuống xe với. Sung Jun nhìn thấy bóng dáng Hye Jin rời đi, mắng yêu một câu, đúng là đồ ngốc mà. Sung Jun nhớ lại từng việc một, anh bắt đầu thấy đau đầu. Bản thân vốn dĩ không quen biết Hye Jin đang bối rối với tình đầu, nhưng Hye Jin mà anh thân thuộc lại dần dần trở thành người lạ. Để kiểm chứng tình cảm của bản thân, anh đã tạo ra một cái cớ để có cơ hội đi công tác riêng với Hye Jin. Đi thôi còn ngơ ngác gì nữa. Hye Jin đang ở trong một mớ hỗn độn, đây là đang đi đâu cơ chứ? Tuy nhiên Haji lúc này dường như đã coi Sung Jun là bạn trai thật sự của mình. Trong khi nói chuyện điện thoại với Hye Jin, cô biết được Sung Jun và Hye Jin cùng đi công tác cùng nhau. Thật ra có một chút lo lắng cho hai người, nhưng lúc này Hye Jin nói với cô vẫn còn có đồng nghiệp khác sẽ đến.
Haji lúc này mới yên tâm hơn chút. Lúc này hai người đang ngồi nói chuyện ở bờ biển, càng nói chuyện càng thấy có duyên, dường như nói mãi không hết chuyện. Khi hai người cùng đập tay, lòng bàn tay Sung Jun như bị điện giật. Nhìn thấy Hye Jin đang chơi đùa vui vẻ trên bãi biển, anh lặng lẽ chụp rất nhiều ảnh. Khi đang ăn cơm, Sung Jun nhặt ra những hạt đậu mà anh không thích ăn. Cảnh này đã khiến Hye Jin nhớ lại ngày xưa cậu bé mập đang chọn đồ ăn. Sau khi nhớ lại chuyện cũ, chốc lát có một cảm giác thần giao cách cảm. Sau đó hai người cùng nói về những trò chơi hồi nhỏ. Hai người cùng có những ký ức giống nhau, còn có những cảm giác mà hai người cùng có. Bọn họ nói chuyện rất nhiều, mãi đến khi phục vụ của quán nói rằng đã đến giờ đóng cửa thì họ mới ngừng nói chuyện. Khi cùng đi dạo với nhau, Sung Jun vô tình nói về chuyện hồi nhỏ. Hye Jin mới nhận ra rằng anh ấy chưa từng thay đổi. Người như Sung Jun sẽ không chế giễu mình. Bây giờ ngoại hình trở lên khó coi như vậy. Vì vậy cô định đem chuyện mà mình đã nhờ bạn thân giả danh nói với Sung Jun. Nhưng kết quả là Shin Hyuk, người thích thầm Hye Jin đã đến. Anh không yên tâm để Hye Jin và Sung Jun đi công tác một mình, đã đặc biệt xin cấp trên cho mình đi cùng. Khi ba người cùng nhau uống rượu, Shin Hyuk mượn cớ tặng quà nắm tay Hye Jin. Nhìn thấy cảnh này, Sung Jun không mấy thoải mái. Ê con muỗi, không cần phải cảm ơn tôi. Giữa hai người đàn ông nồng nặc mùi thuốc súng. Sau khi quay về phòng, Shin Hyuk phát hiện ở máy chụp ảnh tấm ảnh mà Sung Jun chụp cho Hye Jin. Anh ấy mặc dù hay chơi đùa nhưng tình cảm dành cho Hye Jin là nghiêm túc. Nhưng đối với Sung Jun mà nói, Hye Jin mặc dù không thông minh xinh đẹp gì, nhưng khi đứng trước mặt cô ấy, anh không kìm được mà nở nụ cười ngờ nghệch như trẻ trâu. Vài hôm sau, anh cùng với Ha gia tình đầu giả của anh đến hàng rào của trường học. Ngày đó chính ở chỗ này, cậu bé mập đã vẽ hình ảnh của mình và Hye Jin ở đây. Nhớ lại hồi đó, đầu của Sung Jun hiện lên toàn ký ức ngọt ngào. Trong lòng của Haji không được vui. Cô không muốn trong suy nghĩ của Sung Jun mình mãi là Hye Jin hồi thơ ấu. Cô nói đừng nói chuyện quá khứ nữa, nói chuyện hiện tại được không? Sau đó Sung Jun lại bắt đầu không phân bua đúng sai nữa, bắt đầu vẽ lên tường. Không lâu sau, trên tường lại xuất hiện thêm hai nhân vật nữa, tượng trưng cho anh và Haji ở thời điểm hiện tại. Sung Jun vừa vẽ xong thì Haji lại móc ra thỏi son ở trong túi, vẽ thêm hình trái tim ở bên ngoài hình ảnh hai người. Trên đường về nhà, Haji nghiêm túc hỏi Sung Jun là bởi vì thân phận của Hye Jin mới gặp mình, hay là thực sự thích mình? Sung Jun im lặng một hồi lâu, thế là Haji đã bày tỏ tình cảm của mình trước, trực tiếp hôn Sung Jun. Mà bên này cách đó không xa, Shin Hyuk sau khi tan làm muốn tỏ tình với Hye Jin. Anh sừng sờ một lúc, sau đó khi đã lấy lại được bình tĩnh, hành động đầu tiên của anh chính là chặn lại ánh mắt của Hye Jin đang định quay đầu, đã giữ cô lại từ phía sau, bởi vì cô biết người mà Hye Jin biết chính là Sung Jun. Vì vậy anh không muốn để Hye Jin nhìn thấy cảnh này mà đau lòng. Khi Haji về nhà để ứng phó với người theo đuổi mình, thẳng thắn nói rằng mình đã có người trong lòng rồi. Câu nói này vừa hay bị Hye Jin đang đi đổ rác nghe thấy. Tốt quá rồi, chúc mừng cậu nhé chị em tốt của mình. Hye Jin biết được là do nguyên nhân từ gia đình nên bạn thân của mình đã không còn tin vào tình yêu nữa, nhưng bây giờ đã có một chàng trai khiến cô mở lòng. Từ đáy lòng của mình, Hye Jin muốn cô thật hạnh phúc, bởi vì biết Haji đã có ý chung nhân rồi. Hye Jin đã cầm một đống đồ mỹ phẩm dùng thử từ chỗ làm về. Shin Hyuk sau khi tan làm đã giành lấy đống đồ từ tay cô, muốn giúp cô cầm về nhà. Trong khi giằng co đã khiến đế giày của Hye Jin bị rơi ra. Để biểu thị thành ý, Shin Hyuk quỳ xuống muốn cõng Hye Jin về nhà, nhưng Hye Jin vốn không đồng ý. Nhưng khi Shin Hyuk quỳ xuống đã không may bị rách quần. Hye Jin nhìn thấy tình cảnh này chỉ có thể che chắn cho anh. Lúc này Sung Jun đang tan làm nhìn thấy Shin Hyuk đang cõng Hye Jin trên lưng, anh thật sự đang ghen, còn đâm vào đuôi xe đằng trước. Cũng vì chuyện này mà lỡ hẹn với Haji. Ngày hôm sau chính là ngày công ty anh cho ra mắt sản phẩm thời trang mới, mà Sung Jun vì quan hệ giữa Shin Hyuk và Hye Jin, tâm trạng vô cùng cọc cằn. Mượn cớ đó anh đã trút giận lên đầu của cấp dưới. Một chuyện nhỏ trong công việc cũng khiến anh phát rồ lên. Anh hoàn toàn không nghĩ đến nữ thần tình đầu mà mình thích lại trở lên xấu xí như vậy. Cho dù không nhận ra đối phương nhưng anh vẫn thích cô, đúng là hết thuốc chữa mà. Mà lúc này trang phục của người mẫu đã xảy ra vấn đề. Vốn dĩ lúc này Sung Jun đang ghen lồng lộn, không chịu được mà hỏi ai là người phụ trách quần áo. Lúc này Hye Jin đứng ra thừa nhận lỗi lầm là do mình đã sơ suất. Tại sao lúc nào cũng là cô? Rốt cuộc là cô đang làm cái gì vậy? Rốt cuộc là tại sao lúc nào cũng khiến tôi không vui cơ chứ? Cho dù Hye Jin có xin lỗi, nhưng Sung Jun vẫn nhẫn tâm đuổi cô đi. Mà sau khi Hye Jin rời đi, có một người mẫu mới đi đến. Jun như cầy sấy đứng trước mặt Sung Jun, khóc mếu thừa nhận là do mình đã lén lấy đồ mặc thử dẫn đến bộ trang phục bị hỏng. Sung Jun sau khi nghe được những lời giải thích của người mẫu thì hoàn toàn không để tâm. Chuyện mà anh bận tâm vốn dĩ không phải là chuyện trang phục. Ngày hôm sau tại công ty, bàn làm việc của Hye Jin đã trống trơn, chỉ nhìn thấy một cuốn sổ tay. Sung Jun sau khi nhìn thấy cuốn sổ tay đó, bỗng nhiên có một cảm giác hết sức kỳ lạ, anh không nén nổi nụ cười. Nhưng mà Hye Jin đã không còn ở đây nữa rồi, chỉ còn củ hành tây trên bàn làm việc vẫn đang cười với mình. Mà bên này Hye Jin đã nhận được cơ hội phỏng vấn mới. Sau khi tan làm, Sung Jun không chịu mà đi tìm Hye Jin, nhưng khi chưa nói lời xin lỗi, chỉ có thể cầm cuốn sổ tay lén lút phía sau lưng cô mà thôi. Lúc này đột nhiên Hye Jin quay đầu lại, nhưng Sung Jun nhanh chóng trốn đi. May mà Hye Jin chỉ đang muốn nói chuyện với chú cún mà thôi. Quan sát Hye Jin đang chơi xích đu một mình, anh lấy hết dũng khí để tiến lên phía trước nói chuyện, nhưng vừa hay nghe được tiếng điện thoại của Hye Jin, thì ra cô đã nhận được một công việc mới.
Tất cả sự can đảm của Sung Jun đã biến mất. Khi Hye Jin rời đi, anh đã trốn vào trong cầu trượt, nhưng không may bị trượt chân, vừa hay trượt đến trước mặt của Hye Jin. Ê, anh đang làm cái gì đấy? A Chang hôm nay thật là tròn, tôi đến đây để xin lỗi cô. Nhưng Hye Jin lại không chấp nhận lời xin lỗi, từ chối lời mời của anh. Hôm sau lãnh đạo công ty mới gọi điện đến, nói rằng công việc của cô đã bị hủy bỏ rồi. Hye Jin nhớ lại hành động từ chối Sung Jun ngày hôm qua có chút tùy hứng. Bây giờ trong nhà cô đã hết gạo rồi, chỉ đành chạy đến tiệm in ấn của bố cầu cứu. Khi cô đang định trốn để gây bất ngờ cho bố của mình, khách hàng của bố cô cùng nhau chạy vào. Là do máy in của công ty quá chậm làm chậm tiến độ công việc. Khách hàng không chịu được nữa đến trách móc. Anh không phải là có một cô con gái đang làm ở một công ty lớn hay sao? Bảo cô ấy đổi cái khác đi. Hye Jin nhìn thấy bố mình vì để tiết kiệm tiền đã ăn uống rất đơn giản qua ngày, chỉ vì không muốn gây rắc rối cho con gái. Cô đã lặng lẽ rời đi gọi điện thoại cho bố mình. Bố dặn Hye Jin đừng quá lo lắng, nhất định phải chăm sóc tốt cho bản thân. Nghe được những lời này của bố, Hye Jin không kìm được mà rơi nước mắt, liền mượn cớ để cúp máy. Lực bất tòng tâm cô liền nhấc máy gọi điện cho Sung Jun, nhưng cứ nghĩ về tối hôm đó ngữ khí khi quả quyết từ chối Sung Jun, thật là mất mặt quá đi. Khi đó đột nhiên Sung Jun gửi tin nhắn cho cô, nói rằng củ hành tây trên bàn làm việc của cô đã nhớ chủ nhân của nó rồi. Cô chẳng nhẽ cứ như thế vứt bỏ nó sao? Hóa ra Sung Jun đã tính toán để muốn Hye Jin quay lại, đã đổi mặt cười của củ hành tây thành mặt buồn. Người khác đã cho mình cơ hội, vậy mình cũng không nên phụ lòng người ta như thế. Hye Jin quyết định sau khi đi làm lại sẽ lột xác hoàn toàn. Điểm tựa vững vàng nhất của người phụ nữ chính là ví tiền của cô ấy. Đến tiệm làm tóc, Hye Jin vừa ngồi xuống ghế, liền thu hút sự hiếu kỳ của chủ tiệm tóc. Tiệm làm tóc của cô đã mở được 20 năm, từ trước đến nay chưa thấy ai có bộ tóc xoăn như thế. Duỗi thẳng phục hồi nhuộm tóc dưỡng tóc, 4 bước này tổng cộng hết 400.000 won. Hye Jin bị dọa nhảy dựng lên khỏi ghế làm tóc. Ngay phút sau cô ngắm nhìn gương mặt xấu xí của mình trong gương, bình tĩnh lại ngồi xuống ghế. Hye Jin sau khi duỗi tóc đã xinh hơn rất nhiều. Cô vẫn mặc bộ quần áo cũ kỹ. Sau khi đến cửa hàng quần áo, cô thay ra bộ quần áo mà mannequin đang mặc. Khi ra ngoài, bên ngoài đang tổ chức hoạt động trang điểm miễn phí, các khách hàng khác đang rất hào hứng giơ tay. Nhưng bên này Hye Jin đã nhanh chân ngồi lên ghế tự giới thiệu mình. Hye Jin sau khi trang điểm xinh đẹp liền đến công ty cũ. Tất cả đồng nghiệp trợn tròn mắt nhìn cô. Lần đầu tiên tổng biên tập khen cô, ái già kinh quá nhờ nhưng mà vẫn không xinh bằng tôi. Để chào đón sự quay lại của Hye Jin, Sung Jun đã sớm chuẩn bị thẻ nhân viên làm quà chào đón cô quay trở lại. Mà bên này Shin Hyuk nhìn thấy Sung Jun đang tặng quà cho Hye Jin thì phát rồ lên. Sau khi tan làm, Hye Jin ngồi trên xe bus đang nghe nhạc, mà các hành khách bên cạnh đang ngó nghiêng bàn tán xì xào. Thì ra ngoài cửa sổ đang có một gã điên đang lái xe mô tô đuổi theo. Tiểu tử thối, anh chán thở rồi à? Sau khi xuống khỏi xe bus, Shin Hyuk đã đưa cho cô một chiếc túi đất đỏ, nói rằng đây chính là quà chào mừng sự quay lại của anh. Hơn nữa còn so sánh với chiếc bảng tên mà Shin Hyuk tặng cô. Hye Jin không nhận, bảo anh ấy cầm đi. Ngay sau đó anh đưa chiếc túi cho con chó bên đường, bảo nó cắn lấy mang về cho vợ mình, để người bên đường không hiểu nhầm anh là người điên. Hye Jin xấu hổ nhận lấy món quà. Ngày ra mắt sản phẩm mới, các minh tinh truyền hình và đại sứ thương hiệu nhanh chóng đến buổi lễ, nhưng lại chẳng thấy bóng dáng Sung Jun đâu cả. Nhìn trời càng ngày càng mưa lớn, Hye Jin nhớ lại ngày ấy chính là khi trời mưa mẹ của Sung Jun đã bị tai nạn ô tô rồi không may qua đời. Việc này đã để lại một vết hằn sâu trong lòng của Sung Jun. Sung Jun khi đến buổi lễ đã bị tổng biên tập khiển trách. Anh buồn bã ngồi một mình bên ngoài hội trường, mà Hye Jin cũng lặng lẽ bước đến ngồi bên cạnh anh. Tuy rằng không nói gì nhưng lại lặng lẽ ngồi bên cạnh anh. Đối với cô mà nói đây cũng là một cách an ủi. Sáng hôm sau khi mọi người đang bàn tán về Sung Jun nói rằng anh làm việc không được tốt, Hye Jin nhìn Sung Jun đang ngồi trong phòng làm việc. Cô nở một nụ cười rồi nắm lấy tóc ra hiệu cho anh cố lên. Sung Jun cũng ra hiệu cho cô như thế. Thông qua những chuyện nhỏ nhặt như này đã kéo gần hơn mối quan hệ của hai người. Hôm nay Haji cũng định lần nữa tỏ tình với Sung Jun. Bên này Hye Jin đang vừa lái xe vừa nghe nhạc, nhưng tầm nhìn của cô càng ngày càng kém, không được bao lâu thì chiếc xe đã bốc khói. Thì ra là hôm nay Hye Jin đi gặp khách hàng, vốn dĩ là định mượn chìa khóa xe của đồng nghiệp, nhưng lấy nhầm chìa khóa xe hỏng của công ty. Cấp trên của cô đã gọi điện thoại cho Sung Jun. Đồng thời lúc này Sung Jun đang xem máy tính, nhìn thấy tin tức có một người phụ nữ bị tai nạn xe hơi. Người đầu tiên mà anh nghĩ đến chính là Hye Jin. Có phải cô đã xảy ra chuyện rồi không? Anh nhanh chóng chạy ra khỏi quán cà phê, mà bên này Haji đang định đến để tỏ tình, anh lần nữa bị bỏ lỡ cơ hội. Shin Hyuk rất nhanh chóng phi xe mô tô như bay đến hiện trường, nhưng anh đã chậm một bước rồi. Sung Jun đã nhanh chân chạy đến hiện trường xảy ra vụ tai nạn trước, phát điên hỏi lính cứu hỏa xem Hye Jin đang ở đâu, không thể giấu được vẻ mặt lo lắng hoang mang. Này, anh đang làm gì vậy? Sung Jun chạy nhanh đến ôm lấy Hye Jin rất chặt. Cảnh tượng lúc này không thể nói thành lời. Shin Hyuk đứng phía xa nhìn thấy cảnh này cười đau khổ, từ từ quay người rời đi. Thì ra để nhanh chóng đuổi đến đây anh cũng đã gặp tai nạn, nhưng lại không hề để ý đến vết thương của bản thân. Sung Jun cuối cùng cũng nhận ra người mà mình thích chính là Hye Jin, vậy là đã quyết định nói lời tạm biệt với mối tình đầu. Anh lái xe đến khách sạn nơi Haji làm việc, sau đó nói xin lỗi cô. Lời nói mệt mỏi của Sung Jun đã khiến cho Haji cảm thấy rằng kết thúc như này cũng rất tốt. Khi còn bé đã nói sẽ bảo vệ cô ấy cả đời này, nhưng bây giờ lại không thể thực hiện được. Cô cầm thư tỏ tình rời đi.
Mấy ngày sau họ đến trung tâm nghệ thuật mà hồi nhỏ hai người hay đi. Quá nhập tâm bức ảnh giống hệt bức ảnh ghép hình hồi nhỏ mà hai người chơi, mà Sung Joon cũng bị thu hút bởi bức tranh này. Khi ở trong bảo tàng, suy nghĩ của hai người dường như đang quay về ngày thơ ấu. Khoảng thời gian đó thực sự là rất đẹp. Rất lâu về sau hai người đã quay lại thực tại, nhưng đều cho rằng đối phương chỉ là đang thích bức tranh đó. Lúc này một đám trẻ đến trước bức tranh. Phó tổng biên tập tạp chí thời trang Sung Joon chiếc khăn là do chính Sung Joon thiết kế. Trong ánh mắt của lũ trẻ, chiếc khăn đó chẳng khác gì khăn lau nước mũi của chúng. Tất cả đều suy đoán rằng Sung Joon có rất nhiều nước mũi. Hye Jin nhanh chóng gỡ bỏ sự ngượng ngùng này. Các bạn nhỏ biết gì không? Chỉ có những người đẹp trai thì mới có thể đeo chiếc khăn này đẹp được. Chị à, tại sao chị lại nói đỡ cho anh ấy? À em hiểu rồi. Hai người chắc chắn là đang thích nhau. Bọn trẻ vẫn tiếp tục cười nhạo hai người. Hye Jin căng thẳng mặt đỏ tía tai. Ngày hôm nay sau khi tan làm, Sung Joon đến khách sạn quen thuộc, muốn nói lời tạm biệt với tình đầu Hye Jin của mình. Ở trên màn hình của khách sạn, anh nhìn thấy hình dáng quen thuộc. Phần giới thiệu bên dưới có viết. Trong chốc lát anh ấy dường như đã hiểu toàn bộ sự việc. Lần nữa đi tìm Haji hỏi cô tại sao lại muốn lừa mình như thế cơ chứ. Vậy Hye Jin thật sự rốt cuộc đang ở đâu? Haji đã bỏ lỡ cơ hội để thú nhận. Đến bây giờ mọi lời giải thích đều đã vô nghĩa. Nhưng lúc này Sung Joon đã nhanh chóng đoán ra, mối tình đầu thực sự chính là Hye Jin mà anh đang đem lòng yêu thương. Từng chút nhớ về quá khứ những suy nghĩ đang dâng trào. Sung Joon bất giác bật khóc như mưa. Mà lúc này Hye Jin và Shin Hyuk đang ở với nhau, bởi vì cô đã biết được sự cố tai nạn của Shin Hyuk ngày hôm đó. Shin Hyuk vì muốn nhanh chóng đuổi đến hiện trường đã bị tai nạn. Trong lòng Hye Jin cảm thấy vô cùng hối hận. Lúc đó Sung Joon gọi điện thoại đến nói rằng muốn gặp cô. Shin Hyuk cầu xin cô đừng đi, nhưng cảm xúc từ tận đáy lòng có lẽ không thể đến với cô nữa rồi. Giây phút Hye Jin quay người rời đi, Shin Hyuk biết rằng mình đã thua thật rồi. Sau chuyện đó trên đường đi đến công ty, lần này cuối cùng Sung Joon cũng tìm thấy Hye Jin rồi. Anh rất muốn hỏi cô tại sao lại trốn tránh mình như vậy. Dựa vào đâu mà nghĩ là mình trở lên xấu xí lại giấu đi thân phận của mình như thế. Nhưng lời nói vừa đến đầu môi liền biến thành lời khiển trách bản thân. Tại vì anh quá ngốc không nhận ra em. Anh nên nhận ra em sớm hơn mới đúng. Đến đây hành động đã thắng hàng trăm hàng nghìn câu nói. Sung Joon ôm lấy khuôn mặt người mà mình yêu, như muốn ghi nhớ giây phút này in sâu trong tâm trí. Trên đường xe vẫn đang chạy không ngừng. Sung Joon và Hye Jin như đang quay lại thời thơ ấu. Hai người bước đi bên nhau như hồi còn nhỏ. Nhưng không ngờ Hye Jin vừa về đến nhà, người bạn thân nhất của cô là Haji đã để lại cho cô một bức thư. Trong thư có viết câu chuyện tình cảm của Haji và Sung Joon, còn nói rằng hiện tại mình chẳng còn mặt mũi nào để gặp Hye Jin, người mà cô yêu thương nhất. Haji vô cùng đau buồn, thậm chí còn nghĩ đến kết thúc cuộc sống của mình. Đúng lúc này Hye Jin đang đứng cách đó không xa, dường như cũng hiểu được suy nghĩ trong lòng của bạn mình. Là một người bạn thân, Haji có lẽ cũng đã thực sự nhận ra lỗi lầm của mình. Để không khiến Haji buồn nữa, Hye Jin đã lần nữa đi tìm Sung Joon. Hye Jin nói rằng Sung Joon ở trong lòng cô đơn giản chỉ là một người bạn thất lạc nhiều năm chứ không phải là đối tượng có thể yêu đương. Sung Joon vừa nghe được những lời này mặt liền ngắn tũn như cái bơm. Anh cũng không thể ngờ rằng bản thân đã tìm Hye Jin nhiều năm như thế, cô lại vô tình lần nữa từ chối tình cảm của anh. Trên thực tế, Hye Jin dù có làm gì cũng đều nghĩ đến người bạn thân của mình. Hye Jin lo lắng Haji vì quá đau buồn sẽ làm ra những chuyện dại dột. Nhưng điều khiến Hye Jin mắt chữ A miệng chữ O là Haji đã rất nhanh có đối tượng mới. Haji nói rằng anh chàng này đã theo đuổi cô rất nhiều năm rồi. Hơn nữa còn nói, anh chàng này luôn tặng mình rất nhiều hàng hiệu. Hye Jin sau khi nghe những lời đó không nói không rằng kéo Haji vào nhà. Bởi vì Hye Jin biết, anh chàng ban nãy chẳng có gì tốt đẹp cả. Nhưng điều không ngờ rằng câu nói này của Hye Jin đã chọc giận bạn thân của cô. Haji phẫn nộ nói. Haji nói rằng bộ dạng thảm hại của cô bây giờ đều là nhờ Hye Jin. Còn nói Sung Joon chính là tình đầu của cô. Dựa vào cái gì mà đến cuối cùng Sung Joon lại chọn Hye Jin cơ chứ? Nhìn thấy bộ dạng không bình thường của Haji hiện tại, Hye Jin cũng quyết định sẽ cắt đứt tình bạn 20 mấy năm này. Hỏi các bạn một câu, nếu bạn có một người bạn thân như thế này, bạn còn muốn sống chung nữa hay không? Khi hai người đang cãi nhau rất hăng hái, Sung Joon lại đột nhiên chạy đến nhà Hye Jin. Bố mẹ của Hye Jin ân cần tiếp đãi. Anh chàng công tử này lặn lội đường xá xa xôi đến, nhưng Sung Joon vừa mới uống được một ly rượu đã say ngất ngây con gà ta rồi. Mọi người trong gia đình đã đưa Sung Joon vào phòng của Hye Jin. Kết quả Sung Joon vừa nằm xuống đã tỉnh lại liền. Hóa ra là Sung Joon đang đợi cơ hội hai người có thể nói chuyện riêng với nhau. Sung Joon nói với Hye Jin, từ đầu đến cuối trước sau như một người mà anh thích chỉ có Hye Jin, chứ không phải là Haji giả mạo kia. Anh còn chân thành nói hy vọng rằng Hye Jin sẽ cho mình một cơ hội để yêu cô. Hãy tin dưới sự nỗ lực của Sung Joon, hai người họ sớm sẽ thành một cặp đôi tình cảm. Hye Jin vì muốn bạn thân tha thứ cho mình, cô đã mạnh tay chi rất nhiều tiền, mua cho bạn thân một đôi giày da nhập khẩu từ Pháp. Haji sau khi nhìn thấy đã vô cùng vui mừng. Cô nằm mơ cũng không bao giờ nghĩ mình sẽ có thể chạm được vào một đôi giày hàng hiệu đắt đỏ như vậy. Haji vô cùng cảm động nhưng vẫn là quyết định trả lại đôi giày cho Hye Jin, bởi vì cô biết đôi giày đắt đỏ như thế này thực sự là không hợp với mình. Haji nói với Hye Jin, bản thân không nên yêu người không nên yêu. Xin lỗi Hye Jin rất nhiều, mà hôm nay còn tặng đôi giày đắt đỏ như thế này, là muốn nói với Hye Jin, từ hôm nay trở đi hãy trở thành một cô gái thanh lịch.
bởi vì cô bắt đầu có một cuộc sống và tình yêu mới mẻ với Sung Jun. Nhưng điều khiến Sung Jun không ngờ tới là Sung Jun bị bệnh đường huyết thấp rất nặng. Đợi đến khi cô đến bệnh viện, nhưng lại phát hiện Sung Jun căn bản không có dấu hiệu tỉnh lại. Nhìn Sung Jun đang hôn mê bất tỉnh, trái tim Hye Jin như bị xé thành trăm mảnh. Nhưng lúc này Sung Jun đột nhiên tỉnh dậy. Sung Jun nói rằng có phải vì Hye Jin quan tâm đến anh nên mới đến đây thăm anh đúng không? Không, em đến đây là để ôm anh. Cứ như vậy hai người họ đã hội ngộ sau 15 năm bỏ lỡ nhau. Cuối cùng đã có câu trả lời. Sung Jun trìu mến hôn Hye Jin. Cảnh này đã khiến trái tim Hye Jin đập loạn nhịp. Sung Jun nói anh đã chờ đợi khoảnh khắc này rất lâu rồi. Anh nghiêm túc nói từ giờ phút này trở đi, muốn cho cả thế giới biết được Hye Jin chính là bạn gái của anh. Sung Jun cuối cùng đã va phải con đĩ tình eo đã biến thành một chú bé đần. Thậm chí khi đang đợi thang máy cũng đập đầu vào cửa ngã xuống đất nhưng vẫn cười ngớ ngẩn. Sung Jun bây giờ có lẽ đã bị con quỷ tình yêu nhập mất rồi. Không thể ngờ được rằng mối tình cảm của hai người lại tiến triển nhanh như vậy. Lần nữa Sung Jun được gia đình Hye Jin mời đến nhà ăn cơm. Người nhà Hye Jin vô cùng thích thú hình ảnh của Sung Jun, bởi vì mọi người cho rằng Sung Jun rất ưu tú, vì vậy con cái của họ chắc chắn cũng như vậy. Đúng là một gia đình hạnh phúc, họ còn chụp ảnh gia đình thân mật. Khi tạm biệt hai người họ chào nhau vô cùng ân ái. Những cô gái gắn bó với Sean Junju nên chăm sóc bản thân thật tốt, còn phải trở thành một cô gái thanh tú. Nhưng khi anh vừa quay người, lại bắt gặp Haji vừa mới quay về nhà. Haji chân thành xin lỗi Sung Jun. Cô nói trước đây đều là tưởng tượng của riêng mình cô mới tạo nên một vết thương lớn như vậy. Cô còn nói rằng mình không hề có suy nghĩ sẽ lừa dối tình cảm của ai, là bản thân thực sự thích Sung Jun. Sung Jun nói người mà anh thích từ trước đến giờ chỉ có mình Haji, mà không phải là người con gái trước mặt anh lúc này. Còn nói hai người có thể trở thành bạn tốt. Cứ như vậy họ đã đặt ra ranh giới với nhau. Sau khi trở về nhà, Haji cũng kể câu chuyện vừa rồi cho Hye Jin nghe. Haji vô cùng bình thản nói rằng bản thân đã có thể hoàn toàn buông bỏ được đoạn tình cảm này rồi. Cả hai người họ dường như cũng đã quay về quãng thời gian tốt đẹp trước kia rồi. Dường như tất cả mọi chuyện đều đang phát triển theo chiều hướng tốt đẹp. Không lâu sau, Hye Jin đã trở thành người vợ xinh đẹp của Sung Jun. Chàng hoàng tử một lòng một dạ cuối cùng cũng đã đợi được cơ hội thể hiện rồi. Anh trìu mến hôn cô bé lọ lem đáng yêu và đáng thương trước mặt. Đoạn tình cảm 15 của họ cuối cùng cũng đã đến được bến bờ hạnh phúc rồi. Bầu không khí lúc này dường như đã bị ngưng lại. Sung Jun nói rằng đợi đến khi anh kiếm được khoảng 18 tỷ won thì sẽ cưới cô làm vợ. Rất nghiêm túc nói với Hye Jin, anh muốn cho cả thế giới biết được cô là bạn gái của anh. Cả hai rất nhanh chóng đã tiến đến quan hệ yêu đương, mà điều khiến người ta vui chính là họ luôn thể hiện tình cảm một cách khó hiểu. Chính là khi lần đầu tiên Hye Jin đến nhà anh, bọn họ đã vô cùng thân mật, dường như cả hai đều đã bị con quỷ tình yêu nhập. Sung Jun rất nhanh đã tuyên bố tổ chức đám cưới. Bạn thân Haji sau khi biết được chuyện cũng đã gửi lời chúc mừng họ. Cô còn đưa cho Hye Jin bó hoa xinh đẹp mà chính tay cô tự làm. Haji còn nói vào hôm Hye Jin cưới cô nhất định không được khóc, bởi vì đối với con gái mà nói, khoảnh khắc đó là khoảnh khắc hạnh phúc và đẹp đẽ nhất. Hye Jin cũng cảm ơn Haji đã âm thầm bên cạnh mình hai mấy năm qua. Tôi muốn hỏi các bạn một câu hỏi, các bạn có tình bạn nào trên 20 năm không? Rất nhanh Sung Jun đã kiếm đủ 18 tỷ won, đã tổ chức một đám cưới hoành tráng theo lời mà anh đã hứa từ trước. Sung Jun ngắm nhìn người vợ xinh đẹp trước mặt mình. Trong thời khắc thiêng liêng hạnh phúc này, anh không biết nói gì. Giây phút này dù có nằm mơ anh cũng ca dám nghĩ đến rằng có thể kết hôn với tình đầu thời thơ ấu của mình. Hai người quyết định sẽ sống bên nhau đến hết cuộc đời. Đoạn tình cảm ngọt ngào này cuối cùng đã vẽ ra một kết thúc viên mãn. Cuộc sống sau hôn nhân, chính Hye Jin trở thành vợ tài phiệt của Sung Jun, cũng trở thành thư ký riêng của Sung Jun. Sung Jun cũng thường xuyên khen vợ của mình, hai người này ngọt ngào biết bao. Tôi không biết có bao nhiêu người xem trước màn hình nở nụ cười ghen tuông chua như giấm cay như ớt he he. Sau một năm kết hôn, Hye Jin cũng sinh cho Sung Jun một cô bé ngọt ngào dễ thương. Điều đáng chú ý là kiểu tóc của cô bé giống hệt Hye Jin. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.